Đây là chim nhỏ Little Bird, loại trực thăng quân sự nhẹ nhất thế giới và cũng là loại trực thăng được lực lượng đặc nhiệm Mỹ sử dụng phổ biến nhất. Chim nhỏ sở hữu thân máy bay hình giọt nước độc đáo, tầm nhìn buông lái tuyệt vời cùng khả năng chống va chạm xuất sắc. Nhờ kích thước nhỏ gọn và khả năng cơ động linh hoạt, chim nhỏ có thể luồn lách trong mọi không gian chật hẹp, thực hiện những nhiệm vụ mà các loại trực thăng khác không thể làm được. Chiếc chim nhỏ đầu tiên gia nhập quân đội Mỹ vào năm 1966 và được tung vào chiến trường Việt Nam với quy mô lớn. Trải qua nhiều năm phát triển, chim nhỏ cũng đã cải tiến thành nhiều biến thể khác nhau, trong đó có loại OH-6 thường được dùng để thực hiện nhiệm vụ trinh sát. Đây là phiên bản ban đầu của chim nhỏ. Các biến thể khác đều là những cải tiến dựa trên phiên bản này. Không chỉ phục vụ trong quân đội Mỹ, dòng máy bay này còn có một chỗ đứng vững chắc trên trường quốc tế. Nhờ hiệu suất xuất sắc, nó đã được bán cho hàng chục quốc gia và khu vực. Với trọng lượng rỗng 557 kg và trọng lượng cất cánh tối đa chỉ khoảng 1,2 tấn, so với các đàn anh của mình, nó quả thực là một chú chim sẻ danh bất hư truyền. Nhưng chớ bao giờ để vẻ ngoài nhỏ nhắn, xinh xắn của nó đánh lừa. Chim nhỏ còn có một biệt danh khác là quả trứng sát thủ, Killer Egg. Quân đội Mỹ đã cải tiến trên nền tảng OH-6 để tạo ra AH-6, tức phiên bản vỗ trang của chim nhỏ. Nó có thể mang theo 2 khẩu súng máy 12,7mm, một số tên lửa Hellfire, địa ngục và Rocket Hydra, cửu tinh xà. Hỏa lực thực sự không thể xem thường. Ngoài ra, còn có phiên bản MH-6 chuyên phục vụ cho lực lượng đặc nhiệm. Điểm khác biệt lớn nhất của nó là những chiếc ghế dài ở hai bên thân máy bay. Mỗi bên có thể chở tối đa 3 binh sĩ, giúp đưa lực lượng đặc nhiệm xâm nhập hoặc rút lui khỏi địa điểm chỉ định một cách nhanh chóng và chính xác. Lớp sơn ngoại thất màu đen cũng phù hợp hơn cho các hoạt động ban đêm. Ngoài mục đích quân sự, chim nhỏ cũng rất phổ biến trong lĩnh vực dân sự. Phiên bản dân sự MD-500 của nó rất được các cơ quan thực thi pháp luật ở nhiều quốc gia ưa chuộng. Vào thập niên 1980, Triều Tiên thậm chí đã thông qua một công ty xuất khẩu của Tây Đức để lách luật Mỹ, bí mật mua 87 chiếc MD-500. Những chiếc máy bay này cho đến nay vẫn còn phục vụ trong không quân nhân dân Triều Tiên. Vậy chim nhỏ rốt cuộc có sức hấp dẫn gì để trở thành hình mẫu của dòng trực thăng hạng nhẹ và vẫn tiếp tục gánh vác nhiệm vụ sau hơn 50 năm phục vụ? Chào mừng đến với căn cứ Beam and Mer Military. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về trực thăng chim nhỏ, tuy là chim sẻ nhưng lại có đầy đủ ngũ tạng. Lần đầu tiên trực thăng xuất hiện nổi bật trên chiến trường với quy mô lớn phải kể đến thời kỳ chiến tranh Triều Tiên. Khi đó, cơ sở hạ tầng hiện có trên bán đảo Triều Tiên rất nghèo nàn, mạng lưới đường bộ gần như không tồn tại, cũng không có hệ thống vận tải đường sắt. Do đó, việc di chuyển các thiết bị hạng nặng hoặc vật tư quân sự trở nên vô cùng khó khăn. Việc vận chuyển hàng tiếp tế cho các đơn vị tiền tuyến thực sự trở thành một vấn đề nan giải. Quân đội Mỹ cấp bách cần một phương thức vận tải hoàn toàn mới. Các chỉ huy lục quân bắt đầu thử nghiệm việc dùng trực thăng để vận chuyển vật tư. Bell H-13 và Sikorsky H-19 đều được đưa vào sử dụng. Địa hình gồ ghề hiểm trở của bán đảo Triều Tiên đã tạo điều kiện cho trực thăng tỏa sáng rực rỡ. Loại phương tiện mới này có thể hoàn thành những nhiệm vụ mà lực lượng mặt đất bó tay: vận chuyển quân, tiếp tế hàng hóa, chuyển thương y tế, medevac, trinh sát chiến trường và thậm chí cung cấp hỏa lực yểm trợ trên không. Tiềm năng của trực thăng dường như là vô tận. Trong 3 năm chiến tranh này, quân đội Mỹ đã học hỏi và hoàn thiện kỹ năng sử dụng trực thăng. Họ tin rằng loại phương tiện kiểu mới này sẽ trở thành thứ vũ khí không thể thiếu và làm nên chuyện lớn trên chiến trường trong tương lai. Năm 1960, đúc kết những kinh nghiệm xương máu từ chiến tranh Triều Tiên, Lục quân Hoa Kỳ đã ban hành chỉ tiêu kỹ thuật 153 cho chương trình trực thăng quan sát nhẹ LOH. Yêu cầu đặt ra là loại máy bay này phải có khả năng thực hiện đa dạng nhiệm vụ trên chiến trường, bao gồm vận chuyển nhân sự, hộ tống, tải thương, trinh sát và cả nhiệm vụ tấn công. Hàng chục công ty đã tham gia đấu thầu. Lục quân Hoa Kỳ cuối cùng quyết định tài trợ chế tạo nguyên mẫu cho 3 công ty, lần lượt là Bell, Hughes và Fairchild. Chiếc OH-6 của hãng Hughes sở hữu nhiều điểm sáng tạo, áp dụng thiết kế độc đáo trên cả hệ thống cánh quạt và thân máy bay. Hơn nữa, chi phí vận hành lại rẻ, đơn giá thân máy bay chỉ vỏn vẹn 19.000 USD. Cuối cùng, nó đã xuất sắc đánh bại 2 đối thủ còn lại để trở thành người chiến thắng. Chiếc chim nhỏ đầu tiên chính là trực thăng trinh sát OH-6.
Thân máy bay nhỏ gọn, sở hữu hệ thống cánh quạt chính 4 lá, được dẫn động bởi một động cơ tua bin trục Allison dễ bảo trì, giúp chim nhỏ có thể bay hành trình với tốc độ 240 km/h. Ưu thế về kích thước nhỏ gọn giúp chim nhỏ cực kỳ linh hoạt, có thể ra vào khu vực mục tiêu nhanh chóng hơn, do đó cũng khó bị bắn hạ hơn trong giao tranh. Ngay cả khi xảy ra tai nạn rơi máy bay, thiết kế thân máy bay ưu việt của nó cũng có thể bảo vệ phi hành đoàn ở mức tối đa. Điều này chủ yếu nhờ vào khung gia cường hình chữ A nằm ngay sau lưng phi công. Nó có khả năng hấp thụ lực va chạm cực tốt, ngăn buồng lái bị bẹp rúm. Vừa linh hoạt lại vừa nồi đồng cối đá, điều này mang lại cho chim nhỏ khả năng sống sót đáng nể. Có thể nói, khi xảy ra tai nạn, chim nhỏ là một trong những loại trực thăng có tỷ lệ sống sót cao nhất. Lục quân Hoa Kỳ rất hài lòng với hiệu suất của OH-6 và đã đặt hàng một mạch 1.434 chiếc. Một cuộc chiến mới đã nổ ra, những cánh rừng rậm Việt Nam đang cần đến nó. Tháng 12 năm 1967, những chiếc OH-6 đầu tiên đặt chân đến miền Nam Việt Nam. Thiết kế đơn giản của chim nhỏ giúp nó dễ bảo trì hơn hầu hết các loại trực thăng khác. Cánh quạt chính tương đối gọn cũng giúp việc cất và hạ cánh trong không gian chật hẹp thuận tiện hơn. Nhiệm vụ của nó thường diễn ra vào ban ngày, chủ yếu đóng vai trò làm máy bay tiên phong trinh sát dấu vết của quân giải phóng Việt Cộng. Đa số trường hợp, nó sẽ phối hợp tác chiến cùng trực thăng vũ trang AH-1 Cobra rắn hổ mang. OH-6 chịu trách nhiệm trinh sát, thu hút hỏa lực của đối phương, còn AH-1 sẽ tung ra đòn kết liễu cuối cùng. Trong quân sự, đội hình này thường được gọi là Pink Team hay đội săn diệt. Tháng 7 năm 1970, tại miền Nam Việt Nam, một chiếc OH-6 cùng 2 chiếc AH-1 cất cánh từ căn cứ Mỹ. Nhiệm vụ của họ là trinh sát các đơn vị đối phương trên đường mòn Hồ Chí Minh. Đường mòn Hồ Chí Minh là tuyến đường tiếp tế huyết mạch của quân giải phóng, xuất phát từ Bắc Việt, băng qua Lào và Campuchia, kéo dài đến tận miền Nam Việt Nam. Chỉ riêng trục chính đã dài 2.700 km, nếu tính cả các nhánh rẽ thì tổng chiều dài lên tới hơn 20.000 km. Mạng lưới giao thông này được ví như động mạch chủ bơm máu cho chiến trường. Hầu như tất cả các loại máy bay tham gia chiến tranh Việt Nam đều từng thực hiện nhiệm vụ đánh phá đường mòn Hồ Chí Minh. Chim nhỏ cũng không ngoại lệ. Trong nhiệm vụ lần này, họ phải tiến về khu vực núi Hổ để trinh sát. Chim nhỏ bay thấp dò đường phía trước, 2 chiếc Cobra bay cao phía sau để chỉ huy và yểm trợ. Trong đội hình 3 chiếc này, chim nhỏ chính là mồi nhử. Gần như tay không tấc sắt, nó chỉ được trang bị lựu đạn khói, chịu trách nhiệm thu hút hỏa lực địch. Khi bị tấn công, nó sẽ thả khói để đánh dấu vị trí địch. Ngay sau đó, những chiếc Cobra sẽ lao tới tấn công khu vực bị khói bao phủ. Đối với chim nhỏ, đây chẳng khác nào một chiếc máy bay cảm tử. Mỗi chuyến bay đều đối mặt với nguy cơ bị bắn hạ. Vì vậy, chỉ những phi công dũng cảm và nhiệt huyết nhất mới có thể điều khiển nó. Nhiệm vụ lần này cũng vậy. Phi công lái chiếc chim nhỏ là Romero, một tân binh mới chỉ 20 tuổi. Khi tiếp cận khu vực thung lũng, họ hạ độ cao, lượn vòng để trinh sát tình hình mặt đất. Họ phát hiện ra một doanh trại của quân giải phóng Việt Cộng. Mọi thứ dường như đang diễn ra đúng theo kế hoạch. Đột nhiên, hỏa lực mặt đất dữ dội bắt đầu nã vào chiếc chim nhỏ. Hỏa lực quá mạnh, chiếc trực thăng bị bắn hạ ngay lập tức trước khi kịp thông báo cho đàn anh phía sau. Nhưng may mắn thay, bộ khung chữ A kiên cố của nó đã phát huy tác dụng. Trong cú va chạm, càng đác và cánh quạt bị mặt đất xé toạc. Phần đuôi cũng gãy rời khỏi thân máy bay, khiến nó biến thành một khối cầu tròn. Vì vậy, chỉ cần thắt chặt dây an toàn, phi hành đoàn hoàn toàn có khả năng sống sót. Tổ bay đã thoát chết sau cú rơi, nhưng báo động vẫn chưa được gỡ bỏ. Đối phương biết họ đã bắn hạ một chiếc máy bay và chắc chắn đang cử người đi tìm xác máy bay. Kẻ địch có thể áp sát bất cứ lúc nào, thời gian vô cùng cấp bách. Nhưng chiếc chim nhỏ gần như bị rừng rậm che khuất hoàn toàn, rất khó phát hiện từ trên không. Để quân ta định vị được mình, phi công lập tức ném ra một quả lựu đạn khói màu đỏ. Bây giờ, họ chỉ còn biết lặng lẽ chờ đợi. Thung lũng im ắng đến rợn người, nhưng xung quanh có thể tràn ngập lính đối phương. Trong giây phút ngàn cân treo sợi tóc, những chiếc Cobra từ trên trời lao xuống. Rocket rít lên xé gió, thỏa sức trút cơn mưa hỏa lực xuống mặt đất. Ngay sau đó, một chiếc trực thăng khác, thường là UH-1, bổ nhào xuống,
nhanh chóng bốc tổ bay đi. Họ đã thoát chết trong gang tấc. Sau khi rời khỏi khu vực, những chiếc Cobra đã phá hủy xác chiếc chim nhỏ còn lại trên mặt đất để ngăn nó rơi vào tay đối phương. Trong giai đoạn đầu của cuộc chiến, sự phối hợp giữa chim nhỏ và Cobra vô cùng thành công, có thể săn lùng hiệu quả quân giải phóng ẩn náu sâu trong rừng rậm. Nhưng theo thời gian, đối phương đã nắm bắt được chiến thuật của quân Mỹ. Họ không còn dễ dàng nổ súng vào những chiếc chim nhỏ bay đơn lẻ nữa. Hơn nữa, Liên Xô đã viện trợ một lượng lớn tên lửa phòng không vác vai như SA-7. Chỉ cần một phát bắn là có thể hạ gục chim nhỏ, phi công hoàn toàn không có thời gian phản ứng. Trong suốt cuộc chiến tranh Việt Nam, có tổng cộng hơn 1.400 chiếc chim nhỏ được tung vào chiến trường, trong đó 842 chiếc đã bị bắn hạ. Hơn 50% phi công lái chim nhỏ từng nếm trải mùi vị của việc rơi máy bay. Nhưng nhờ vào khả năng chịu va đập tốt của chiếc máy bay và khả năng giải cứu nhanh chóng của quân đội Mỹ, đa số phi công vẫn được cứu sống. Mặc dù tỷ lệ tổn thất cao, nhưng vai trò và tác dụng của chim nhỏ trong chiến tranh Việt Nam vẫn là không thể thay thế. Năm 1972, quân đội Mỹ đã tiến hành hoán cải đặc biệt 2 chiếc chim nhỏ nhằm giảm thiểu tối đa tiếng ồn và hạn chế đáng kể độ rung lắc của thân máy bay. Những chiếc chim nhỏ sau khi cải tiến này được bàn giao cho CIA, Cục Tình báo Trung ương Mỹ. Họ sử dụng 2 chiếc máy bay này để bí mật cài đặt các thiết bị nghe lén tại Bắc Việt. Ngoài ra, chúng còn được dùng để bí mật đưa và đón các nhân viên CIA cùng lực lượng mũ nổi xanh Green Berets ra vào vùng địch. Tuy nhiên, khả năng của chim nhỏ không chỉ dừng lại ở những chức năng đó. Theo dòng chảy của thời gian, loài chim sắt này cũng sẽ không ngừng tiến hóa. Tháng 11 năm 1979, tại Tehran, các phần tử vũ trang Iran đã xông vào Đại sứ quán Mỹ. Họ bắt giữ 52 nhân viên ngoại giao Mỹ làm con tin. Sau nhiều lần đàm phán không thành, 6 tháng sau, Mỹ đã tổ chức một cuộc giải cứu bí mật. Đó chính là chiến dịch Móng vuốt Đại bàng, Operation Eagle Claw nổi tiếng. Kết quả thì ai cũng đã rõ, chiến dịch lần này là một thất bại thảm hại và ê chề. Loại trực thăng họ sử dụng là Sea Stallion, ngựa biển, RH-53D, vốn không thích nghi được với môi trường sa mạc khắc nghiệt nên liên tục gặp sự cố. Phi công cũng thiếu kinh nghiệm bay trong điều kiện này. Trong quá trình tiếp nhiên liệu và di chuyển đội hình, một chiếc trực thăng đã va chạm với chính chiếc C-130 của quân mình. Không những không cứu được con tin, quân đội Mỹ còn để lại 8 binh sĩ tử nạn nơi đất khách vì tai nạn này. Cuối cùng, họ chỉ còn biết vội vã rút lui, bỏ lại một đống trang bị cho người Iran. Trong số đó, bao gồm cả 4 chiếc trực thăng Sea Stallion. Cho đến tận ngày nay, vẫn còn 3 chiếc trong số đó đang phục vụ trong lực lượng hải quân Iran với vai trò trực thăng quét mìn. Sự thất bại của nhiệm vụ lần này là một đòn giáng mạnh vào quân đội Mỹ. Họ nhận ra rằng cả lực lượng và trang bị của mình đều có vấn đề nghiêm trọng. Máy bay chưa đủ tốt, nhân sự cũng chưa đủ chuyên nghiệp, bắt buộc phải cải tổ. Về mặt trang bị, tai nạn này đã trực tiếp thúc đẩy họ nghiên cứu phát triển loại máy bay mới. Yêu cầu đặt ra là loại máy bay này phải hội tụ đủ tầm bay và khả năng vận tải của C-130, đồng thời phải có khả năng cất hạ cánh thẳng đứng trên tàu sân bay. Kết quả cuối cùng chính là sự ra đời của máy bay cánh quạt nghiêng V-22 Osprey, chim ưng biển. Về mặt nhân sự, họ đã thành lập một đơn vị mới, Trung đoàn Không quân đặc nhiệm 160 Hoa Kỳ, 160 SOAR, với mật danh Night Stalkers, những kẻ săn đêm. Đơn vị này quy tụ những phi công xuất sắc nhất của lục quân Hoa Kỳ. Họ chịu trách nhiệm thực hiện các nhiệm vụ xâm nhập, đột kích và giải cứu liên quan đến trực thăng. Nhiệm vụ này đòi hỏi một chiếc máy bay phải đủ linh hoạt, đủ bí mật và đủ bền bỉ. Chim nhỏ chính là sự lựa chọn tốt nhất cho đơn vị tinh nhuệ mới này. Thế là quân đội Mỹ đã dựa trên nền tảng OH-6 để cải tiến thành phiên bản đặc trùng dành riêng cho Trung đoàn 160. Nó được thay thế động cơ mạnh mẽ hơn, tăng thêm số lượng lá cánh quạt để cải thiện độ ổn định, khả năng cơ động và lực nâng. Phần đuôi máy bay cũng được gia cố để giữ thăng bằng tốt hơn.
Ngoài ra, nó còn được lắp đặt hệ thống điện tử hàng không và thiết bị tác chiến ban đêm hoàn toàn mới. Chiếc chim nhỏ mới này được đặt tên là MH6. Rất nhanh chóng, nó đã có cơ hội được tung ra chiến trường. Năm 1993, Somalia bị các thủ lĩnh quân Việt chiếm đóng trong thời gian dài, nội chiến triền miên. Nạn đói nghiêm trọng đã cướp đi sinh mạng của 500.000 người. 1,5 triệu người phải rời bỏ nhà cửa, sống cảnh lưu vong. Thực phẩm cứu trợ do Liên Hợp Quốc phân phát không đến được tay những người thực sự cần, mà ngược lại bị các quân Việt cướp đoạt để đổi lấy ma túy và vũ khí, khiến tình hình đất nước càng thêm hỗn loạn. Thủ đô Mogadishu trở thành tâm điểm của xung đột. Thủ lĩnh quân Việt quyền lực nhất Somali, Mohamed Farah Aidid, đã vi phạm thỏa thuận ngừng bắn và phát động các cuộc tấn công bạo lực nhắm vào lực lượng liên quân của Liên Hợp Quốc. Ngay sau đó, Hoa Kỳ đã triển khai một lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ gồm 400 lính biệt kích Rangers đến Somali, chuẩn bị truy bắt những kẻ chủ mưu gây ra các cuộc tấn công này. Ngày 3 tháng 10, chiến dịch bắt đầu. 4 chiếc chim nhỏ phối hợp cùng 2 chiếc Black Hawk, diều hâu đen, chở đầy lính đặc nhiệm Delta, tạo thành đội hình đột kích đường không. Nhiệm vụ của họ là thả lực lượng tinh nhuệ này xuống địa điểm chỉ định một cách nhanh chóng và chính xác để đội Delta bắt giữ các mục tiêu quan trọng, các phụ tá của Aidid. Theo sát phía sau là 4 chiếc Black Hawk chở đầy lính biệt kích Rangers phối hợp cùng lực lượng mặt đất. Nhiệm vụ của họ là chốt chặn 4 góc phố quanh tòa nhà mục tiêu, ngăn chặn quân tiếp viện của dân quân Somalia. Trong môi trường chiến trường hỗn loạn và ồn ào, chim nhỏ càng phát huy được ưu thế vượt trội. Nó có thể bay thấp, xâm nhập nhanh chóng mà kẻ địch không hề hay biết. Nó đã thả quân Delta xuống điểm tập kết thuận lợi, sau đó lập tức cất cánh và chuyển sang trạng thái chờ lệnh trên không. Nhưng nhiệm vụ của những chiếc Black Hawk lại không suôn sẻ như vậy. Trong lúc hỗn chiến, một quả đạn RPG đã bắn trúng chiếc Black Hawk mang mật danh Super 61. Chiếc máy bay lập tức mất kiểm soát và rơi xuống khu phố gần đó. Lúc này, tính chất của nhiệm vụ đã thay đổi hoàn toàn, từ một chiến dịch bắt giữ chuyển thành chiến dịch tìm kiếm và giải cứu SAR. Một chiếc chim nhỏ mật danh Star 41 đang ở gần đó lập tức bay đến ứng cứu. Khác với những cảnh quay rộng rãi trong phim điện ảnh, khu vực chiếc máy bay rơi thực tế cực kỳ chật chội và đông đúc. Theo hồi ức của phi công, khi anh điều khiển chiếc chim nhỏ hạ cánh xuống con hẻm, khoảng cách từ cánh quạt đến các chướng ngại vật hai bên chỉ chưa đầy 1 mét. Đường phố ở Mogadishu phần lớn là đường đất, bao quanh là những khu nhà khép kín cùng những bức tường cao vút. Lối đi rất hẹp, chúng tôi có lẽ chỉ còn khoảng 3 feet, chưa đầy 1 mét, khoảng trống an toàn ở hai bên. Ngoài chim nhỏ, không có bất kỳ loại máy bay nào khác có thể đảm đương nhiệm vụ giải cứu này. Họ đã cứu thành công 2 binh sĩ sống sót từ vụ rơi máy bay và đưa họ trở về căn cứ an toàn. Đối với chim nhỏ, đây là một màn trình diễn xuất sắc. Câu chuyện sau đó thì ai cũng đã biết. Lại thêm một chiếc Black Hawk nữa bị bắn hạ, Super 64. Lực lượng mặt đất cũng bị vây hãm. Vốn dĩ quân Mỹ đã rơi vào thế lấy ít địch nhiều. Nay tình hình lại càng thêm họa vô đơn chí, tuyết rơi trên sương giá. Đến khi màn đêm buông xuống, số binh sĩ này vẫn chưa thể rút khỏi vùng nguy hiểm. Để giải cứu lực lượng này, Bộ Chỉ huy đã huy động xe bọc thép, xe tăng của lực lượng liên quân và điều 4 chiếc chim nhỏ lên chi viện hỏa lực trên không. Nhưng đây không phải là phiên bản chim nhỏ thông thường, đây là những quả trứng sát thủ được vũ trang đến tận răng. So với MH6, phiên bản này đã loại bỏ ghế ngồi chở quân để lấy chỗ chữa đạn dược. Nó được trang bị 2 khẩu súng máy 6 nòng 7.62mm minigun và 2 pót phóng rocket Hydra kiểu tinh xả. Chiếc chim nhỏ này có thể tác chiến ban đêm, cung cấp hỏa lực chi viện chính xác cho bộ binh. Mật danh của nó là AH-6. Đêm hôm đó, 4 chiếc AH-6 này đã bắn tổng cộng 80.000 viên đạn và hàng trăm quả rocket. Hoạt động tác chiến kéo dài suốt cả đêm, ngăn chặn các đợt tấn công của dân quân Somali, giúp quân đội Mỹ rút khỏi vùng nguy hiểm, kết thúc nhiệm vụ ác mộng này. Nhìn chung, chiến dịch lần này của quân đội Mỹ được xem là một thảm họa. 19 người thiệt mạng, 1 người bị bắt làm tù binh,
hơn 70 người bị thương, 2 chiếc trực thăng bị bắn hạ, 3 chiếc bị bắn hỏng nghiêm trọng, nhiều xe tải và xe Humvee bị phá hủy. Đây là thất bại quân sự nặng nề nhất mà quân đội Mỹ phải gánh chịu kể từ sau chiến tranh Việt Nam. Điều này cũng trở thành nỗi đau không thể xóa nhòa đối với dòng trực thăng Black Hawk. Tuy nhiên, đối với chim nhỏ, trận chiến này lại là một thắng lợi toàn diện, phô diễn trọn vẹn mọi ưu điểm của nó. Nhỏ gọn, linh hoạt, nhanh nhẹn mà hung mãnh, có thể đảm đương đủ loại nhiệm vụ. 8 phi công lái chim nhỏ sau trận chiến đều được trao tặng huân chương ngôi sao bạc vì màn trình diễn xuất sắc của họ. Sự kết hợp giữa AH-6 và MH-6 cũng trở thành lựa chọn hàng đầu, không thể thay thế cho các chiến dịch tác chiến đặc biệt. Ngoài Somali, cặp đôi chim nhỏ này cũng tỏa sáng trên các chiến trường khác. Năm 1983, họ tham gia chiến dịch xâm lược Grenada, chiến dịch Urgent Fury. Năm 1989, họ tiếp tục tham gia chiến dịch chính nghĩa Operation Just Cause, xâm lược Panama. Năm 2003, chiến tranh Iraq bùng nổ, chim nhỏ cũng góp mặt. Trận đánh nổi tiếng nhất là trận chiến đập Haditha. Con đập này có ý nghĩa chiến lược vô cùng quan trọng, cung cấp 1/3 sản lượng điện cho cả nước, được xem là huyết mạch năng lượng của Iraq. Việc chiếm được con đập này có ý nghĩa phi thường đối với quân đội Mỹ. Tháng 4 năm 2003, vài chiếc MH-6 và AH-6 đã yểm trợ cho lực lượng biệt kích Rangers phát động cuộc tấn công tranh giành con đập. Sau nhiều giờ giao tranh ác liệt, cuối cùng họ đã đánh đuổi được quân đội Iraq và chiếm giữ thành công địa điểm này. Chim nhỏ bắt đầu phục vụ từ năm 1966, tính đến nay đã bước sang năm thứ 58. Dù đã ngoài ngũ tuần, nhưng nó vẫn miệt mài chiến đấu nơi tuyến đầu và chưa hề có dấu hiệu bị đào thải. Chức năng của nó cũng không ngừng phát triển, từ vai trò trinh sát và làm mồi nhử ban đầu đến máy bay tác chiến đặc biệt, rồi trở thành máy bay chi viện hỏa lực. Thậm chí, nó còn chiếm một vị thế vững chắc trong lĩnh vực dân sự. Có thể nói, sự tồn tại của chim nhỏ chứng minh rằng một thiết kế tốt không cần phải thay đổi quá nhiều, chỉ cần duy trì được hiệu suất ổn định là đủ. Bình cũ rượu mới, chỉ cần nâng cấp hệ thống điện tử hàng không, thay thế động cơ mới thì cái khung vỏ của chim nhỏ hoàn toàn có triển vọng phục vụ hơn 100 năm. Ok, đó là tất cả nội dung về trực thăng chim nhỏ. Nếu các bạn thích video này, đừng quên ủng hộ mình nhiệt tình, like, share và đăng ký nhé. Nếu video đạt hơn 20.000 like, chúng ta sẽ bắt đầu series về trực thăng Liên Xô. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.